Lúc nửa đêm, bên ngoài luôn có tiếng cửa đập cộc cộc. Cư dân mạng lại nói với tôi, bố mẹ bạn đang quỳ lạy trước cửa nhà bạn. Chạy đi, đây là đang vay tuổi thọ của bạn. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Gần đây, bên ngoài phòng ngủ của tôi luôn có tiếng động. Mỗi khi tôi mở cửa và nhìn ra bên ngoài, âm thanh đó sẽ lại biến mất. Giấc ngủ của tôi bị âm thanh này làm cho càng ngày càng tệ. Sắc mặt cũng có thể nhìn thấy bằng mắt thường rằng ngày càng tệ. Tôi hỏi mẹ tôi, hỏi họ, buổi tối có nghe thấy tiếng gõ cửa không? Bà ấy cười, mẹ với bố ngủ say lắm. Không nghe thấy. Một tuần trôi qua, tôi không thể chịu nổi, ghi lại video đưa lên mạng để phàn nàn. Hỏi cư dân mạng xem có cách nào tốt để ngăn chặn tiếng ồn này không? Có thể là do lúc nửa đêm người truy cập mạng tôi nhanh chóng nhận được nhiều bình luận. Một số người nghĩ đó là tiếng động trên lầu. Một số người nghĩ đó là âm thanh sửa sang bên cạnh. Rất nhiều cư dân mạng cho tôi ý kiến, bảo tôi đi giao tiếp và đàm phán, hoặc mua trực tiếp máy chấn nhà, dạy một bài học cho cư dân lầu trên. Tôi vừa định tắt điện thoại thì một bình luận lọt vào mắt tôi. Âm thanh này rất giống tiếng dập đầu. Bạn mau đi xem, ngoài cửa có phải có người đang dập đầu không? Tôi nhìn đồng hồ, 4 giờ sáng. Người này thật biết tìm thời gian để dọa người khác. Tôi cười, trả lời, ai sẽ quỳ lạy nhà tôi vào buổi tối? Nhà tôi chỉ có tôi và bố mẹ tôi, không có ai khác. Nửa đêm đi dọa người khác, không được đâu. Người đó trả lời, vậy bạn thử đi xem đi, có phải bố mẹ bạn đang quỳ gối bên ngoài không? Nếu có thì chạy đi. Họ đang mượn tuổi thọ của cô. Nhìn thấy câu trả lời của người này, tôi tức giận. Buồn ngủ vừa rồi lập tức tiêu tan không dấu vết. Dọa người khác thì thôi, thế mà ở đây bôi nhọ bố mẹ tôi. Nhưng khi nhìn thấy ảnh đại diện và tên mạng của anh ấy, tôi nghi ngờ nhấn vào trang cá nhân của anh ta. Hình như là một đạo sĩ. Trên trang chủ toàn là pháp sự hoặc cuộc sống hàng ngày. Và nhìn thấy tiền làm pháp sự của anh ta là 698 tệ. Tôi xác định người này là kẻ nói dối. Đột nhiên anh ấy gửi cho tôi một tin nhắn riêng. Tôi vừa nghe đi nghe lại. Âm thanh của video của bạn là tiếng dập đầu. Bạn đi xem có phải bố mẹ bạn quỳ lạy bạn không? Nếu không phải tôi xin lỗi bạn. Nếu đúng vậy thì chạy mau đi. Tôi thực sự suýt bị tên lừa đảo này gây cười. Hắn thật sự thiếu tiền mà, phải lừa tôi số tiền này mới hài lòng. Tôi nhanh chóng trả lời anh ta, đừng làm trò buồn cười nữa. Bạn có nghĩ rằng khi nghe âm thanh này mỗi đêm, tôi chưa ra ngoài xem sao? Không có ai ngoài đó. Chưa đầy 1 giây, bên kia lại trả lời có phải là khi bạn ra ngoài. Âm thanh liền dừng lại. Tôi không quan tâm trả lời, thì đúng rồi, họ luôn để mắt đến cửa nhà bạn. Nếu bạn ra ngoài, họ sẽ biết. Nếu không tin, bạn lặng lẽ ra ngoài xem một cái là biết thật giả. Trong lòng tôi hơi hoảng sợ. Phòng của tôi ở cuối hành lang, đối diện với tường. Nếu tôi đến phòng khách, tôi sẽ đi qua hành lang này. Nếu thật sự có người ở bên ngoài dập đầu, có đủ thời gian để về phòng. Để chứng minh người đó là kẻ nói dối, tôi đã mở camera, quay video đầy đủ. Tôi nhẹ nhàng đi xuống giường, lặng lẽ mở cửa. Và lần này, âm thanh không dừng lại. Trái tim tôi đang treo lơ lửng, nuốt nước miếng. Đi tiếp. Tiếng đập như một chiếc búa nặng đập vào trái tim tôi. Tay tôi hơi đổ mồ hôi. Tôi cầm điện thoại di động rời khỏi phòng và đi vào phòng khách. Đột nhiên dưới chân hình như dẫm phải thứ gì đó. Hình như là một chai nhựa. Không biết ai đã bỏ nó ở đây. Trái tim tôi lập tức run lên. Tiếng đập thình lình dừng lại. Thế là tôi bước nhanh về phía phòng khách. Không gì cả. Trái tim đang lo lắng cuối cùng cũng buông xuống. Tôi thật ngu ngốc khi tin một kẻ lừa đảo. Tôi quay về phòng, gửi cho anh ấy video vừa quay. Tự xem đi, không ai cả. Sau một thời gian dài chờ đợi, tôi sắp ngủ rồi. Người đó vẫn không trả lời tin nhắn. Sáng sớm, tôi thấy người đó gửi rất nhiều tin nhắn đến đây. Sao nhà bạn bố trí như nhà tang lễ vậy? Chủ nhà, tôi rất nghiêm túc nói cho bạn biết, chắc là bố mẹ bạn. Phòng khách được bố trí thành linh đường, bạn lại là vật hiến tế. Nhà tang lễ, một cơn gió lạnh thổi vào phòng. Cánh tay tôi nổi da gà. Tôi nhớ mấy tháng trước, cha mẹ nói muốn cải tạo lại căn nhà, làm theo kiểu trắng đen đơn giản. Tôi nhìn kỹ đồ đạc trong phòng khách, hơi giống nhà tang lễ. Cuối cùng người đó thấy tôi không trả lời, vẫn gửi cho tôi một tin nhắn. Tôi khuyên bạn lần cuối. Sau khi nghe thấy âm thanh lại lặng lẽ ra ngoài kiểm tra. Đừng tạo ra tiếng động. Tôi quyết định nửa đêm lại ra ngoài kiểm tra một chút, bởi vì lời nói của đạo sĩ này khiến tôi hơi mất hồn. Mẹ đau lòng sờ sờ đầu tôi. Chuyện gì vậy? Tiểu tụy quá. Tôi nhìn khuôn mặt quan tâm của mẹ tôi, tự ti trong lòng. Sao mình còn tin một người chỉ quen ở trên mạng, không tin người mẹ đã nuôi dạy mình hơn 20 năm.
Sau bữa tối, mẹ tôi mang theo một bát trà an thần vào phòng tôi. Nói uống chén trà này chắc chắn ngủ ngon. Đây là công thức an thần của tổ tiên. Tôi cảm kích nhìn mẹ tôi, mắt hơi đỏ. Mẹ tôi rất tốt với tôi. Làm sao bà ấy có thể làm hại tôi? Vì vậy, tôi quyết định không gây ồn ào tối nay, đấm mạnh vào mặt tên lừa đảo đó. Nhưng lại không muốn làm tan nát trái tim mẹ. Vì vậy, tôi nhấp một vài ngụm trước mặt mẹ tôi. Sau đó đổ vào chậu hoa sau khi bà ấy đi ra ngoài. 3 giờ sáng, tiếng gõ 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 lại vang lên. Lần này tôi thông minh rồi. Kiểm tra kỹ mặt đất sau khi mở cửa. Sau khi chắc chắn rằng không có gì phát ra âm thanh, bước ra khỏi cửa. Khi tôi đến gần, âm thanh càng ngày càng rõ ràng. Có vẻ hình như thật sự có người đang gõ đầu. Tôi nuốt nước miếng, đi tới góc đường. Cảnh tượng trước mắt suýt làm tôi hét lên. Mồ hôi lạnh thấm đẫm lưng tôi. Mẹ tôi đang quỳ giữa phòng khách và hướng phòng ngủ của tôi, chậm rãi dập đầu. Bố tôi đứng sang một bên, trong tay hình như đang cầm cái gì đó. Đạo sĩ kia thật sự nói đúng. Trái tim tôi nhảy dựng lên, tay chân tê dại, vô lực giữ tường, lặng lẽ lùi lại. Họ đang làm cái quái gì vậy? Tôi thậm chí còn muốn xông ra hỏi bọn họ dập đầu là muốn làm gì. Nhưng dưới ánh trăng, nhìn thấy đôi mắt trắng của họ, tôi không dám. Đột nhiên, động tác dập đầu của mẹ tôi ngừng lại. Đầu cứng ngắc dừng lại giữa không trung. Lạ thật, bố tôi cũng dừng tay. Bởi vì ông ấy quay lưng lại với tôi không biết ông ấy đang cầm gì. Ông ấy từ từ ngẩng đầu lên, cổ quay về phía tôi. Tôi nhanh chóng che miệng lại, chạy về phòng, nhẹ nhàng đóng cửa lại, vội vào chăn quấn lấy mình. Tôi thở phào nhẹ nhõm, hai tay vẫn không ngừng run rẩy. Âm thanh bên ngoài đã hoàn toàn biến mất, thay vào đó là tiếng bước chân. Tôi buộc mình phải bình tĩnh lại. Lạch cạch, cửa mở rồi, tôi có thể cảm thấy nó. Họ đã đến bên giường tôi rồi. Ma Thự, con ngủ chưa? Tôi nhắm chặt mắt lại, giả vờ ngủ. Không biết bao lâu, giọng nói của mẹ tôi lại vang lên. Chồng, em nói rồi, anh nghe nhầm rồi. Ma Thự ngủ rồi. Ra ngoài đi, bố tôi nói. Hai người một trước một sau đi ra cửa. Khoảnh khắc cánh cửa đóng lại, tôi thở phào nhẹ nhõm. Lâu sau, tôi mới dám nhẹ nhàng mở mắt. Họ thực sự đã ra ngoài. Tôi cử động cơ thể tê dại. Đột nhiên có một hơi thở từ phía sau. Toàn thân tôi run rẩy. Họ không đi. Tôi nuốt nước miếng, nhãn cầu từ từ nhìn lên trên. Cái nhìn đó gần như làm tôi muốn ngất đi. Bố mẹ tôi đứng sau lưng tôi nhìn chằm chằm vào tôi. Ma Thự ơi, con không ngủ à? Khi tôi sắp hét lên, đèn trong phòng sáng lên. Mẹ tôi vỗ nhẹ vào lưng tôi. Dạ con rồi à, bố mẹ đùa với con đấy. Vừa rồi con có ra ngoài không? Bố mẹ sợ con sợ, đến hỏi con. Khuôn mặt của mẹ tôi trong ánh sáng có vẻ hơi ảm đạm. Tôi vô thức lắc đầu. Có phải bị dọa không? Bố mẹ cũng không giấu con nữa. Ra xem đi. Nói xong bà ấy trực tiếp kéo tôi ra khỏi giường. Sao mẹ tôi lại có sức lực lớn như vậy? Tôi cứ như vậy bị bà kéo lê đến đây. Trong phòng khách, bà ấy chỉ vào bức tường phòng ngủ của tôi và nói, thấy chưa? Bố mẹ đang thờ thần tài. Mẹ đã không nói với con trước đây, chỉ sợ con nói bố mẹ mê tín thôi. Nếu con đã nhìn thấy rồi, bố mẹ sẽ không giấu con nữa. Tôi nhìn theo hướng ngón tay của mẹ tôi. Một bức tượng thần, ngay chính giữa bức tường đó. Nhưng trước đây tôi cũng không thấy trong nhà có một vị thần tài. Mẹ tôi đã thấy sự nghi ngờ của tôi, giải thích cho tôi rằng người trẻ chúng tôi không tin những điều này, không muốn gây thêm rắc rối, thế là đặt thần tài vào tường, khóa vào buổi sáng, đến giờ tối thì lấy ra thờ phụng. Cho nên tôi không biết trong nhà có thần tài. Nghe họ nói vậy, tôi thở phào nhẹ nhõm. Mẹ ơi, có gì đâu, người trẻ chúng con cũng rất tin vào thần tài, không cần che giấu. Tôi cũng nói chỉ là cúng thôi. Nói xong tôi định quỳ lạy thần tượng đó. Mẹ tôi giữ tôi lại, vẻ mặt bà có chút vội. Ma Thự, con không thể làm thế được. Đây không phải là thần tài bình thường. Tôi nghi hoặc nhìn bà. Chỉ có thể tuổi già như bố mẹ, thao vào một thời điểm cụ thể. Phong tục không thể lộn xộn. Thấy tôi còn muốn hỏi gì nữa, mẹ tôi cũng không cho tôi cơ hội nói nhiều, cứ đẩy tôi vào phòng. Được rồi, đi ngủ đi, ngày mai mẹ nấu súp ăn thần cho con. Tôi nằm trên giường, mọi thứ mẹ tôi giải thích đều có lý. Không biết tại sao, tôi cảm thấy trong lòng vẫn còn chút lo lắng. Nửa đêm cũng không còn xuất hiện nữa âm thanh đó nữa. Tôi cũng ngủ thiếp đi. Lúc tỉnh dậy đã là trưa rồi.
Tôi đi đến trước gương, nhìn trái nhìn phải, sắc mặt của mình càng ngày càng xấu. Tôi nắm tóc, trong tay cầm xuống một nắm tóc. Nhìn kỹ thì bên trong còn có mấy sợi tóc trắng. Tôi mới ngoài 20 tuổi, sao lại có tóc trắng? Mẹ tôi là một bán thức ăn lớn. Bà ấy liên tục thêm thức ăn cho tôi, để tôi ăn thêm. Nói gần đây sắc mặt của tôi quá tệ. Bà còn tự trách mình. Thật kỳ lạ, họ thờ thần tài quá mê hoặc, không nhận thấy ảnh hưởng đến giấc ngủ của tôi. Tay nghề của mẹ tôi rất tốt, nhưng không biết tại sao tôi ngửi thấy mùi tanh trong bữa ăn. Đầu tôi đau sau bữa trưa. Tôi về phòng ngủ bù. Lúc này tôi chợt nghĩ đến tên đạo sĩ kia. Nhanh chóng mở điện thoại. Tin tức cuối cùng dừng lại ở phía anh ta. Tối qua xem chưa? Có phải bố mẹ bạn dập đầu không? Tôi lắc đầu, đang hoang mang, đầu óc nhanh nhẹn đánh chữ trên màn hình điện thoại di động. Sau chuyện tối qua, tôi đã vô thức tin vị đạo sĩ này rồi. Nghĩ đi nghĩ lại, vẫn còn nhiều lỗ hổng trong những gì mẹ tôi nói. Ví dụ, tại sao những năm trước không có phong tục thờ thần tài, năm nay lại bắt đầu? Và tại sao lại thờ thần tài vào nửa đêm? Và dáng vẻ tôn thần trông thật khó chịu. Tôi cảm thấy bố mẹ chắc chắn đang làm gì đó sau lưng tôi. Có lẽ là bị một tổ chức tà giáo nào đó lừa dối. Nhưng tôi không nghĩ cha mẹ đã nuôi dạy tôi trong nhiều thập kỷ sẽ làm tổn thương tôi. Tối qua nhìn thấy mẹ tôi đang dập đầu. Nhưng bà ấy không dập đầu về phía phòng của tôi, là dập đầu với một gian thần tài. Nhưng thần tài kia trông rất lạ, không giống như bình thường. Chỉ mấy giây sau, đối phương dường như vẫn luôn chờ đợi tin tức của tôi. Má ơi, tôi biết ngay mà, cha mẹ bạn tôn thờ vị thần xấu xa. Họ không chỉ mượn tuổi thọ, còn muốn cô chết. Cái kia, tà thần tiếp theo nhất định sẽ để tâm đến sinh nhật của bạn. Và gần đây mẹ bạn có thay đổi gì không? Chẳng hạn như trẻ hơn một chút. Trái tim tôi đập thình thịch. Bỗng nhiên nghĩ đến hôm nay, mái tóc bạc trên trán mẹ tôi ít đi rất nhiều, và tóc tôi còn mọc tóc trắng nữa. Vậy tôi đã nói tình huống này với người đàn ông đó. Bên kia trực tiếp gọi cho tôi. Tôi do dự một chút, nghe máy. Tôi hỏi bạn vài câu. Từ khi nào bạn nghe thấy tiếng gõ đầu này? Tôi nghĩ ngợi, hình như hơn nửa tháng rồi, gần 20 ngày hay sao á. Sau khi bên kia nghe thấy lời tôi nói, dừng lại một lúc, giọng nói nhanh hơn nãy nhiều. Chạy đi, hết thời gian rồi, tối mai là ngày mà bố mẹ bạn sẽ hiến tế ngày sinh của bạn. Trong đầu tôi có một khoảnh khắc hoảng hốt, đang định mở miệng. Ánh mắt nhìn thấy cửa phòng tôi mở ra một khe nhỏ. Có gió lạnh thổi qua từ chỗ đó. Và bóng tối ở ngoài cửa, dường như có một đôi mắt đang nhìn chằm chằm vào tôi.